xe công nông vô lăng đi chở lúa nha mọi người. Đấy. Và bây giờ mình bắt đầu đi chở. Đấy. Xong chặt xong thì mình sẽ quay cho mọi người xem chiếc xe này chở lên dốc như thế nào nha. Hiện tại giờ là trời rất là âm u nha mọi người, chuẩn bị mưa rồi. Đường khá là hẹp nha mọi người. Xe đang xoay bánh, đường rất là trơn nha mọi người. Mới mưa xong nha mọi người ơi. Nó cội vậy.